tin về vụ xả súng ở cuộc vận động tranh cử của Trump đang phát biểu tại một cuộc meeting ở Butler, Pennsylvania thì nghe thấy tiếng động lớn trong đám đông vào khoảng 6 giờ 13 phút tối. Trump dường như đã bị thứ gì đó đánh vào vùng tai phải khi đang phát biểu, và các đoạn video cho thấy ông nhanh chóng ôm lấy tai rồi cúi xuống đất, trong khi các nhân viên an ninh và những người khác lao đến hỗ trợ ông. Một khán giả đã thiệt mạng và ít nhất 2 người bị thương. Trump đứng dậy với máu ở một bên mặt và dường như đang nói, chiến đấu. Chiến đấu, trong khi giơ nắm đấm lên. Sau đó, Trump nhanh chóng được hộ tống khỏi sân khấu và vào xe của mình. Địa điểm biểu tình hiện là hiện trường vụ án đang hoạt động. FBI đã tiếp quản cuộc điều tra. Nhóm của Trump và cơ quan mật vụ xác nhận rằng ông ổn và đang được kiểm tra tại một cơ sở y tế địa phương. Trump sau đó đã đăng một tuyên bố trên Truth Social, nói rằng ông đã bị trúng một viên đạn xuyên thủng phần trên tai phải của tôi. Cũng có báo cáo rằng cựu tổng thống đã bị trúng mảnh kính. Văn phòng công tố quận Butler xác nhận nghi phạm xả súng và một người tham dự cuộc biểu tình đã chết. Một người tại cuộc biểu tình đang trong tình trạng nghiêm trọng. Hãy cho bọn mình một like. Cơ quan mật vụ sau đó cho biết 2 người bị thương nặng. Vụ nổ súng đang được điều tra theo hướng là một vụ ám sát bất thành. Mật vụ chia sẻ thêm thông tin chi tiết về vị trí của kẻ nổ súng và xác nhận rằng kẻ nổ súng đã bị mật vụ tiêu diệt. ABC News đưa tin rằng các quan chức thực thi pháp luật cho biết nghi phạm đang ngồi trên nóc tòa nhà và sử dụng súng trường kiểu AR. Tổng thống Joe Biden đã nói rằng mọi người phải lên án bạo lực chính trị trong một bài phát biểu ngay sau vụ xả súng. Nhà Trắng sau đó cho biết Tổng thống và Trump đã nói chuyện. Biden đang trên đường trở về Nhà Trắng. Xét nghiệm ADN đang được tiến hành để xác định nghi phạm. Các quan chức thực thi pháp luật cho biết họ tin rằng mình biết ai là người thực hiện vụ xả súng tại cuộc vận động tranh cử của Trump ở Pennsylvania, nhưng sẽ không công bố tên cho đến khi có xác nhận chính thức. Các nhà chức trách đang tiến hành xét nghiệm ADN để xác nhận danh tính vì nghi phạm không có giấy tờ tùy thân. Đây là vấn đề xác nhận sinh trắc học. Đặc vụ FBI phụ trách Kevin Rogers cho biết. Ví dụ, không có thông tin nhận dạng nào trên người cá nhân đó, vì vậy chúng tôi đang xem ảnh ngay bây giờ và chúng tôi đang cố gắng chạy DNA của anh ta và xác nhận sinh trắc học. Các nhà lãnh đạo thế giới lên án vụ xả súng tại cuộc meeting của Trump, lên án bạo lực chính trị. Các nhà lãnh đạo từ nhiều quốc gia đã lên án vụ xả súng tại cuộc vận động tranh cử của Donald Trump ở Pennsylvania, lên án bạo lực chính trị và chúc Trump sớm bình phục. Người phát ngôn của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã lên án vụ xả súng và gọi đây là hành động bạo lực chính trị. Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida phát biểu, chúng ta phải kiên quyết chống lại mọi hình thức bạo lực thách thức nền dân chủ. Thủ tướng Anh Keir Starmer cho biết ông kinh hoàng trước những cảnh tượng gây sốc tại cuộc biểu tình. Bạo lực chính trị dưới mọi hình thức không có chỗ trong xã hội của chúng ta và tôi xin gửi lời chia buồn tới tất cả các nạn nhân của vụ tấn công này. Thủ tướng Úc Anthony Albanese cho biết vụ nổ súng là đáng lo ngại và gây căng thẳng, trong khi Thủ tướng Canada Justin Trudeau cho biết vụ việc khiến ông phát ốm. Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu cho biết vụ nổ súng khiến ông bị sốc. Thủ tướng Hungary Viktor Orbán, người đã gặp Trump tuần này khi đến thăm Hoa Kỳ để tham dự hội nghị thượng đỉnh NATO, cho biết ông cầu nguyện cho cựu tổng thống. Trong những giờ phút đen tối này, Tổng thống Brazil Luiz Inácio Lula da Silva gọi vụ xả súng là không thể chấp nhận được, đồng thời kêu gọi những người khác lên án hành động này. Cuộc tấn công vào cựu tổng thống Donald Trump phải bị tất cả những người bảo vệ nền dân chủ và đối thoại trong chính trị phản đối mạnh mẽ. Nếu bạn những thấy gì video chúng ta hay, thấy ngày hôm nay là không thể chấp nhận được. Một đăng ký kênh để ủng Thủ hộ tướng bọn Ấn mình Độ nhé. Narendra Modi gọi Trump là bạn và chúc ông mau chóng bình phục, trong khi nói rằng hãy lên án mạnh mẽ vụ việc. Bạo lực không có chỗ trong chính trị và nền dân chủ. Trump đã đăng trên mạng xã hội rằng ông đã bị bắn vào phần trên của tai phải và chảy rất nhiều máu. Chiến dịch tranh cử của ông cho biết ông đang ổn và Bloomberg News đưa tin ông đã được xuất viện. Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin đưa ra tuyên bố về vụ xả súng tại cuộc meeting của Trump. Toàn bộ Bộ Quốc phòng lên án hành vi bạo lực này. Hành vi này hoàn toàn không có chỗ trong nền dân chủ của chúng ta. Đây không phải là cách chúng ta giải quyết những bất đồng ở Mỹ và không bao giờ được như vậy. Tôi nhẹ nhõm khi các báo cáo cho biết cựu Tổng thống Trump vẫn an toàn, và tôi đang cầu nguyện cho ông ấy, gia đình ông ấy và tất cả mọi người bị ảnh hưởng bởi sự cố kinh hoàng này.
Elon Musk ủng hộ Trump trong cuộc đua giành chức tổng thống, gọi ông là người cứng rắn. Elon Musk, tỷ phú giám đốc điều hành của Tesla, đã công khai ủng hộ Donald Trump lần đầu tiên trong cuộc đua giành chức tổng thống Hoa Kỳ, gọi cựu tổng thống đảng Cộng hòa là người cứng rắn, sau vụ xả súng tại cuộc vận động tranh cử của Trump ở Pennsylvania. Musk đã đăng trên nền tảng mạng xã hội X của mình một đoạn video ghi lại cảnh Trump với khuôn mặt đầy máu và đang đấm tay, cùng với thông điệp, tôi hoàn toàn ủng hộ Tổng thống Trump và hy vọng ông ấy sẽ nhanh chóng hồi phục. Tổng chưởng lý Merrick Garland đưa ra tuyên bố sau vụ xả súng tại cuộc vận động của Trump. Bộ Tư pháp đã đưa ra tuyên bố sau đây từ Tổng chưởng lý Merrick B. Garland về vụ xả súng tại cuộc vận động tranh cử của cựu Tổng thống Donald J. Trump. Tôi đã được thông báo về vụ xả súng tại cuộc meeting của cựu Tổng thống Trump và đã thông báo cho Tổng thống. FBI, ATF, Văn phòng luật sư Hoa Kỳ tại quận phía Tây Pennsylvania và Ban An ninh Quốc gia của Bộ hiện đang làm việc với Sở Mật vụ cũng như các đối tác thực thi pháp luật của tiểu bang và địa phương tại Bắc L. Pennsylvania. Tôi xin gửi lời chia buồn tới cựu Tổng thống, những người bị thương và gia đình của nạn nhân thiệt mạng trong vụ tấn công kinh hoàng này. Chúng tôi sẽ không dung thứ cho bất kỳ loại bạo lực nào, và bạo lực như thế này là một cuộc tấn công vào nền dân chủ của chúng tôi. Bộ Tư pháp sẽ huy động mọi nguồn lực có thể để điều tra.